Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh mì mới mà Diễm làm theo yêu cầu, đó là bánh mì thịt xíu. Đây là một món ngon của Huế. Món thịt xíu này thì mình làm rất là đơn giản và nguyên liệu cũng vậy. Nhưng mà khi ăn á, mình sẽ thấy thịt nó thấm gia vị, cái vị ngọt, mặn, đậm đà, đồng thời thơm ơi là thơm luôn. Kẹp với bánh mì nè, kết hợp thêm với tương ớt rất là ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mì thịt xíu này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm đi chia sẻ về cách chọn thịt trước. Thì nếu mà mình ở Na Uy hoặc nước ngoài thì Diễm thấy mình tìm cái thịt nạc vai hay là thịt nạc dăm là dễ nhất. Nếu mà mình tìm được thịt nọng lại càng ngon, thịt làm sao mà nó có mỡ xen kẽ. Thì khi mình rim không bị khô, mình cũng có thể dùng thịt ba rọi, nhưng mà thịt ba rọi thì Diễm thấy mỡ nó hơi nhiều. Thịt thì mình rửa cho sạch nha, sau đó mình sẽ cắt thành từng miếng vừa ăn. Mỗi lát thịt nó có độ dày khoảng từ 0,5 cho tới 0,8 cm là được. Đó, cái miếng thịt thì cắt mỏng cỡ như vậy. Nếu mà mình cắt cái miếng thịt dày quá thì Diễm thấy khi ăn nó dễ bị ngán, đồng thời nó không có thấm gia vị như là mình cắt vừa đủ. Công thức hôm nay thì mình cần 500g thịt nha. Tiếp theo thì Diễm có 30g hành tím, Diễm đã lột vỏ rồi. Thì 30g hành tím này bây giờ mình sẽ băm nhỏ nha. Sau khi băm nhuyễn xong rồi thì mình sẽ chia làm hai phần. Một phần mình cho vào mình ướp thịt, và một phần mình để lại tí xíu nữa mình sẽ phi dưới dầu đó, rồi mình cho thịt vào mình rim. Diễm phải lấy 2/3 nè, Diễm cho vào trong thịt. Tiếp theo mình có 30g đường, 4g bột ngọt, còn nếu mà mình không có ăn bột ngọt thì mình bỏ qua. 1g bột ngũ vị hương là 1/2 muỗng cà phê. Cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Rồi bây giờ mình trộn, mình bóp cho cái gia vị nó thấm đều vào trong thịt. Tới khi mà mình thấy giống như là thịt nó hơi chảy nước tí xíu thì lúc đó đường nó đã tan. Sau đó mình sẽ cho vào đây 1/2 muỗng canh rượu trắng hay là 6g. Thì nếu mà không có rượu trắng mình cũng có thể bỏ qua, nhưng mà rượu cho vào như vậy giúp cái thịt nó thơm hơn, đồng thời nó cũng mềm hơn nữa. Trộn lên đều một lần nữa, mình đậy thịt kín và mình để cho thịt nghỉ 30 phút. Còn nếu mà mình muốn ướp lâu hơn thì mình cho vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Trong thời gian này thì mình đi làm cái tương ớt để mình ăn chung với lại bánh mì. Công thức hôm nay thì mình cần 20g ớt khô xay. Ớt khô xay thì Diễm dùng hiệu này nha. Cái này là nguyên liệu tự nhiên và Diễm thấy rất là ngon. Nếu mà mình không ăn cay được thì mình có thể pha với lại cái ớt bột Hàn Quốc thì nó ít cay hơn. Nhưng mà những cái món của ngoài Trung hoặc người Huế thì Diễm thấy rất là cay. Cái ớt này thì cay lắm luôn nha, mình lưu ý. Rồi mình cho vào đây 2 muỗng canh nước, sau đó mình trộn đều lên. Mình cho nước vào trong ớt khô như vậy, để khi mà mình xào trên bếp với dầu cái ớt nó không có bị cháy. Trộn đều xong, mình để sang một bên. Mình đi chuẩn bị nguyên liệu thứ hai, đó chính là tỏi. Tỏi thì mình cần 12g là 3 tép tỏi như vậy. Tỏi thì mình sẽ băm nhuyễn nha. Diễm thì thường Diễm cho vào cái đồ nghiền như vậy cho nó tiện. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp nè, Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình lấy cái tỏi hồi nãy mình đã nghiền nhuyễn đó, mình cho vào và mình bật lửa trung bình nha. Đảo đều, và khi mình thấy tỏi nó vừa thơm chứ không có vàng nha. Tại vì nếu mà vàng đậm quá thì khi mà mình ăn cái ớt này nó sẽ có cái vị đắng. Đó, Diễm thấy thiệt là thơm như vậy. Thì Diễm lấy cái ớt hồi nãy mình đã trộn với nước đó, mình cho vào liền. Mình vẫn giữ lửa trung bình. Mình đảo cho thiệt là đều. Khi mà ớt nó thấm với dầu sẽ tạo thành một cái hỗn hợp sệt như vậy. Sau khi đảo đều xong thì mình nêm nếm. Diễm cho vào đây 20g nước mắm. Đường thì Diễm cho 15g. Mình vẫn giữ lửa trung bình, mình trộn lên cho thiệt là đều. Mình đảo đều khoảng 1 phút nha. Và khi mà mình để cái lửa trung bình mình giữ yên, mình thấy có một lớp dầu ở trên cái mặt của cái tương ớt này thì là lúc này là mình xào ớt nó đạt. Để cho màu của tương ớt đẹp, đồng thời cái mùi vị nó đậm đà nữa, thì Diễm có thêm 10g cái tương ớt. Cái này là tương ớt sriracha nha. Tiếp tục giữ lửa trung bình, mình đảo cho tương ớt hòa đều. Rồi mình nhắc khỏi bếp được ha. Mình làm cái tương ớt này rất là nhanh luôn.
Nhắc khỏi bếp á, thì mình đổ liền ra một cái chén, tại vì nếu mà mình giữ trong cái nồi mà cái nồi nó vẫn nhiệt tốt á, nó còn nóng thì dễ làm cho cái tương ớt này nó bị cháy hoặc là nó đổi màu. Đó, như vậy là mình đã làm xong tương ớt rồi. Nếu mà mình muốn bảo quản lâu á, thì mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Và cái món thịt xíu này á, một cái nguyên liệu phụ nhưng tạo nên cái mùi thơm cho thịt xíu đó chính là mè. Mè thì Diễm thấy mình nên rang lên cho nó thơm ha. Thì rang mè rất là dễ, mình nên cho tí xíu nước vào như vậy để khi mà mè mình rang á, cái mè nó sẽ căng, nó bóng, đồng thời nó rất là giòn và nó thơm. Đầu tiên á, thì Diễm bật cái lửa lớn và khi mà mình thấy á, cái mè nó sôi, bốc hơi nước lên như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình đảo thiệt là đều. Tới khi mà mình thấy mè nó vừa vàng là mình nhắc khỏi bếp. Nhắc khỏi bếp á, thì mình cho liền ra cái chén, tại vì á, cái mè này nó rất là dễ cháy. Cái chảo còn nóng á, thì ở dưới nó sẽ bị cháy đó. Vì vậy á, Diễm cho ra cái chén như vậy để mình ngắt nhiệt. Vậy là mình đã rang xong mè rồi. Mè này mình rang xong mình cứ cho vào trong hũ, mình bảo quản được rất là lâu. Mình đi chuẩn bị những nguyên liệu để mình rim thịt. Đầu tiên á, thì Diễm có đường phèn là 15g. Nếu mà mình không có đường phèn thì mình thay đường cát cũng được, nhưng mà đường phèn giúp cho cái miếng thịt nó sẽ bóng hơn. Tiếp theo là nước tương, mình cần 45g. Nước tương này á, là Diễm dùng nước tương lạc nha. Đây là cái chai mà Diễm dùng. Cái này thì mình dùng để chấm, nó không có mặn lắm. Nguyên liệu tiếp theo là 10g tương ớt và Diễm dùng hiệu này. Tương ớt sẽ giúp cho thịt có màu đẹp, đồng thời cái mùi thịt nó cũng thơm hơn. Và để cho thịt nhìn hấp dẫn á, thì mình có thêm màu thực phẩm. Tùy mình nha, Diễm thấy nếu mà mình ăn trong gia đình á, thì mình không cần cho màu cũng được. Nhưng mà nếu mà mình kinh doanh á, thì mình nên dùng tí xíu màu. Nên dùng cái màu cam á, thì thịt nó ra cái màu nhìn nó tươi hơn. Và nếu dùng màu cam này á, thì mình nên có thêm tí xíu hắc xì dầu 5g để giúp cho cái màu nó không có bị chói quá, nhìn nó tự nhiên. Hắc xì dầu á, thì Diễm dùng hiệu này nha. Bắt một cái chảo lên bếp nè. Bây giờ mình cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Sau đó mình lấy cái phần hành tím hồi nãy mình chừa lại đó, mình cho hết vào. Rồi mình bật lửa trung bình và bây giờ mình sẽ phi cho cái hành này nó thơm. Đó, khi mình thấy mình đảo nhẹ tay, đồng thời hành nó vàng nhạt như vậy thì mình mới lấy thịt hồi nãy mình ướp đó, mình cho vào mình xào. Diễm lưu ý là nếu mà mình để ở nhiệt độ phòng 30 phút á, thì mình cho vào mình xào liền. Còn nếu mà mình đã bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh á, thì mình nên lấy thịt ra, đợi cho thịt hết lạnh á, thì mình hãy xào. Như vậy mới ngon nha, thịt nó không có bị khô. Đó, mình cứ giữ cái lửa trung bình hoặc lửa lớn chút và mình xào, mình sẽ thấy thịt nó sẽ ra nước như vậy. Lúc này mình cứ tiếp tục mình xào thêm tí xíu nữa nha, cho thịt nó săn lại và nước nó rút một chút. Đó, như vậy là được. Mình thấy cái mùi thơm lắm luôn. Thì mình cho vào đây 500ml nước. Mình có thể không cho nước cũng được, nhưng mà Diễm thấy mình cho nước như vậy á, mình hầm cái thịt nó sẽ mềm hơn. Còn nếu mà mình thích ăn cái kiểu dai á, thì mình không cần cho nước. Đảo lên tí xíu nha, tránh cho thịt ở bên dưới nó bị cháy á. Rồi mình sẽ lấy những cái nguyên liệu hồi nãy mình chuẩn bị đó, mình cho vào. Đầu tiên là đường nè, tiếp theo là nước tương, tiếp theo nữa là tương ớt. Rồi mình trộn lên cho đều nha. Sau khi trộn đều rồi thì bây giờ nếu mà mình cho màu thực phẩm thì mình cho vào lúc này luôn. Để cho dễ điều chỉnh thì mình nên cho tí xíu trước, cái này chắc khoảng 1/8 muỗng cà phê á. Đó, Diễm thấy cái màu như vậy là được nè. Thì mình lấy hắc xì dầu mình cho vào. Còn nếu mà mình thích cái màu đỏ tươi luôn á, thì mình không có dùng hắc xì dầu mà mình thay bằng nước tương. Rồi bây giờ mình giữ lửa trung bình và mình nấu cho thịt mềm, mình không có đậy nắp ha. Mình cứ để cho nước nó sôi như vậy. Thỉnh thoảng á, mình tới mình đảo lên ha, tại vì có những cái miếng thịt nằm ở trên, nếu mà nó không ngập nước thì nó dễ bị khô và cái màu nó cũng không đẹp. Và Diễm thấy Diễm có canh thời gian á, mình nấu trong vòng 20 phút là Diễm thấy á, nước nó rút còn khoảng 1/3 thịt đó. Đó là như vậy, cái này là sau 20 phút nè. Và nếu mà mình không có ăn liền á, tức là mình làm trước á, thì Diễm thấy á, mình sẽ sau 20 phút á, mình đảo tí xíu cho nước nó rút lại, còn sệt sệt á, thì mình tắt bếp mình để đó. Còn nếu mà mình ăn liền á, thì mình sẽ tiếp tục mình xào cho cái thịt á, nó rút hết nước vào, đồng thời giống như nó ra cái mỡ và cái dầu luôn. Như vậy thì cái thịt rất là thơm.
Và như Diễm nói, nếu mà mình làm như vậy đó thì mình ăn liền mới ngon nha. Còn nếu mà mình để lâu á, thì cái thịt đó nó săn mà, thì nó sẽ dễ bị khô. Đó, mình xào tới khi mà mình thấy á, cái dầu nó chảy ra như vậy. Thịt rất là đậm đà và rất là thơm luôn. Lúc này á, thì mình sẽ lấy mè hồi nãy mình đã rang á, mình cho vào. Diễm cho vào đây là 2 muỗng canh mè rang nha. Diễm cho trước 1 muỗng canh, mình trộn lên cho đều, sau đó mình cho tiếp 1 muỗng canh nữa. Mình cho mè vào thì mình thấy cái mùi nó lại càng thơm hơn nữa. Vẫn giữ lửa trung bình và mình đảo cho mè nó trộn đều với thịt, là mình nhắc khỏi bếp. Như vậy là mình đã làm xong cái món thịt xíu rồi. Cái này Diễm quay ánh sáng tự nhiên, vì vậy mình thấy cái màu nó cũng chưa có rõ lắm. Ở ngoài cái màu nó đẹp hơn, nhìn nó tươi hơn tí xíu. Và bây giờ á, Diễm sẽ gấp cái thịt này ra, Diễm để riêng ra cái tô như vậy. Và trong cái chảo nó sẽ còn lại cái dầu, đồng thời tí xíu cái nước sệt của thịt á. Thì bây giờ mình sẽ dùng cái cây quết bột đó, mình sẽ quết lại cái thành. Tại vì cái nước cốt của thịt rồi nó sẽ dính ở trên đó. Rồi mình cho vào 100ml nước, 50g nước tương. Nước tương này thì Diễm cũng dùng cái nước tương lạc của Maggi á. Và 15g đường. Để mình làm cái nước sốt đó, tí xíu nữa mình ăn trong bánh mì á, mình chan vô. Bắt cái hỗn hợp này lên bếp nha. Diễm bật cái lửa lớn và mình nấu cho nó sôi lên. Khi mà sôi lên như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình nấu ở cái lửa trung bình này trong khoảng thời gian là 5 phút. Cho cái nước nó rút lại á, nó đậm đà hơn. Cái này là mình tận dụng cái chảo. Còn cái nước thịt á, mình làm nước sốt Diễm thấy rất là ngon. Sau 5 phút á, thì mình nhắc khỏi bếp, mình đổ qua cái chén. Và Diễm thấy á, cái mỡ và dầu á, nó nổi lên trên cái sốt này nhiều. Vì vậy Diễm sẽ múc ra, Diễm bỏ bớt. Nhưng mà mình cũng nên chừa lại tí xíu, tại vì cái dầu, cái mỡ này nó rất là thơm. Nếu mà mình để nhiều quá thì lúc mà mình múc á, mình múc dầu nhiều thì nó vừa béo, dễ ngán, đồng thời nó bị lạc nữa. Tại dầu thì nó không có thấm gia vị đâu. Vậy là mình đã làm xong cái nước sốt chan bánh mì rồi. Ăn kèm với lại cái bánh mì thịt xíu này á, thì mình có dưa chuột nha. Dưa chuột á, thì Diễm sẽ bào bớt cái vỏ này. Tại thật ra cái vỏ này ăn cũng không có tốt nữa. Sau đó mình sẽ cắt ra thành từng khúc ha. Bánh mì thịt xíu này đặc biệt cái là mình không ăn chung với lại đồ chua, mà mình chỉ có dưa leo nè, đồng thời những cái rau thơm kèm theo như là ngò, lá quế và rau răm. Thì Diễm đi chợ gần nhà Diễm không có lá quế với rau răm, chỉ có ngò thôi. Vì vậy nếu mà mình tìm được lá quế với lại rau răm thì mình cho vào lại càng ngon hơn nữa nha. Với công thức là 500g thịt xíu này thì mình nhận được khoảng 10 ổ bánh mì. Chẻ đôi ổ bánh mì, sau đó mình sẽ cho cái tương ớt vào trước. Diễm lưu ý là cái tương ớt này nó cay nha. Nếu mà mình không ăn cay được thì mình có thể bỏ qua, nhưng mà có tương ớt này thì nó rất là thơm và ngon. Rồi mình cho ngò, cho rau thơm, mình cho dưa leo, xếp thịt vào, rồi mình chan nước sốt lên. Rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh mì thịt xíu này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.